gì? Đấy, giờ đi cái đi. Con là đi làm đi. Con đi làm rồi. Nó không đi nữa nha. Đây được cái nào được không được rồi. Nó không đi rồi chứ. Tháng đầu làm vừa thôi, làm những 5-7 triệu thì kia nữa cái này. Hả? Tháng đầu lên giờ dòng lên nhà ít cái quen rồi đi. Đi từ từ thôi. Không dễ ăn nhiều tưởng đâu. Hết tháng rồi, gần hết tháng rồi. Không? Gần hết tháng rồi. Hả? Hết chẹo. Cái gì nó gắn vào. Nó gắn vào được. Cái là bên trên. Nhanh nhỉ?
Mắc cái nữa rồi cho được 10-12 phút. Mày Được rồi. Mỗi để đâu. Không hề. mày thế nào mày cũng mày. Cái gặp phần nó vào. Đây. Không. Đây cái rồi. À. Rồi, với cái đàn cánh giặt. Hả? Với cái đàn cánh giặt. Vang dòng này không đặt hết lên tôi phát nhé, nhờ đi. Đặt đi đấy đó. Hả? Chưa khô à? Đặt tạm cái chỗ này thôi mà. Tạm cái kia đi, cho thành một chiều đó. Để nó được cái sáng này quay một thành một video. Hôm nào tôi thiết kế bức quẩy cá nhé. Thích ăn quẩy cá hả? Quẩy cá thì không ai cũng xem. Quẩy cá nhưng mà không phải là nhà kiểu nhà ông nào quẩy cá đánh cho cá bòi nó ngon. Một là cá bòi nó ngon ở đồng hồ. Chú chỉ có tôi ông với này ông chú thôi. Hả? Sao? Sao? Thì bảo tôi bảo ông thôi, tôi bảo đi đây. Cá bòi ngon hơn nhà nhiều, ông tưởng được cá bòi đi. Mà sống cái sợi cá bòi ăn lại còn ngon hơn cả vải dịch. Thế ăn cá mè thì đơn giản, mè thì đơn giản. Bây giờ trưa nay là lúc đi nữa hả? Hay lúc về hả? Lúc về bảo sao hả? Chán đồ mẹ ăn cái nói giờ cái kiểu này đi ở đây người xin lỗi dạ cũng được sẽ là từ tôi nắm bắt không đặt được ngực hả? Nó đến đây nó mới hết cả quay quát rồi đấy, cứ đặt đấy, đặt cái đã quay tổng thể nắm bắt cho nó bằng bằng. Đấy, vừa đèn đấy là vừa khô, đèn đấy là vừa khô, đèn đấy lại càng khô. Đẹp rồi nhỉ? Nhà này tiền nhắc hết đấy. chưa? Điều gì trên điện thoại đẹp thế nhỉ? Thoại quá đẹp luôn. Hả? Tôi bảo làm cánh này thì không chê được rồi. Chả nếu là làm cái kiểu dàn cánh này đâu.